Em đi đây, tối nay các bạn đang làm gì đấy? Có bạn nào đang bị rơi vào một tâm trạng là hơi bị mệt mỏi, chán trường, thậm chí là bế tắc vào ngày mai thì không muốn đi làm không? Nếu như vậy thì các bạn hãy xem video clip này của Emmy nhé, bởi vì là ngay sau đây sẽ là gợi ý của Emmy về 4 bộ phim mà các bạn nên xem vào những lúc down mood. Nhưng mà mỗi tối thì chúng ta chỉ xem một bộ phim thôi nhá, một bộ phim là đủ rồi để thấy rằng là cuộc đời của chúng ta còn đẹp lắm, còn rất là nhiều may mắn, và đảm bảo là xem phim này thì không còn đau mút nữa, sẽ rất là up, thậm chí là high luôn. Chúng mình cùng bắt đầu nhé. Bộ phim đầu tiên và là bộ phim mà em tâm đắc nhất, đó chính là một bộ phim về khởi nghiệp có tên là Joy. Bộ phim về một phụ nữ bình thường đã trở thành tỷ phú nhờ vào cây chổi lau bếp mà chúng ta đang dùng ngày nay. Các bạn đừng nghĩ là vì em khởi nghiệp nên là mới thích xem những bộ phim về khởi nghiệp nhé. Vì em nghĩ là Joy là một bộ phim mà ai cũng nên xem. Em thần tượng nữ diễn viên chính đến mức độ là quyết tâm về sau này con gái của mình chắc chắn sẽ phải có nickname là Joy. Vậy thì phim này có gì tuyệt vời? Thề luôn là cái gì ở phim này cũng rất là tuyệt vời. Điều đầu tiên đó chính là diễn viên thì đẹp vô cùng và diễn xuất thì rất xuất sắc. Jennifer Lawrence là một người mà có khả năng diễn mắt rất là tốt, và diễn xuất của cô thì trong mọi cảnh đều vô cùng tinh tế. Bradley Cooper chính là một chàng lãng tử trong kinh doanh, bạn sẽ rất là mê mẩn về đẹp của anh ấy ở trong phim này. Chưa kể đến Robert De Niro, một diễn viên rất gạo cội, luôn là điểm sáng của mỗi bộ phim mà ông tham gia, cho dù là nam phụ như là trong Joy hay là nam chính như là ở trong The Intern. Điều thứ hai mà em rất thích ở bộ phim này đó là tiết tấu phim nhanh, có rất là nhiều tình huống gay cấn và bạn sẽ trải qua nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau. Và đôi khi theo dõi những tình tiết ở trong phim thì bản thân em cũng cảm thấy rất là nghẹt thở và tự hỏi là tại sao cô ấy có thể luôn luôn tìm ra được giải pháp và nghị lực cho bất kỳ một vấn đề của mình ở trong cuộc sống. Không hiểu tại sao, nhưng cuối cùng thì cô ấy vẫn làm được. Điểm thứ ba mà em muốn nói đến ở đây đó là tuy mô típ của phim thì không có gì mới mẻ khi nói về những nhân vật thành công và nổi tiếng. Luôn luôn ở trong phim thì sẽ có hai thái cực. Một bên thì các bạn sẽ thấy đó là sự đau khổ, bế tắc, cùng cực, khánh kiệt, phản bội. Và một bên thì đó chính là niềm tin, hy vọng, đam mê, sự vị tha và quyết liệt. Tuy nhiên khi mà xem phim này thì em cảm thấy là vô cùng yêu người phụ nữ mang tên là niềm vui đó, và bằng một cách nào đó thì mình được truyền cảm hứng và thấy được niềm vui của chính mình. Sau khi xem xong phim thì hình ảnh mà em nhớ mãi đó chính là những hình ảnh ở cuối phim về một người phụ nữ đã tự tay cắt phăng lên mái tóc của mình thành một mái tóc ngắn và một mình phiêu lưu đến Texas để lật tẩy hội mafia kinh doanh lừa đảo cô. Và sau đó thì là hình ảnh của cô nhiều năm sau, vô cùng bình thản, tự tin, trở thành một người thủ lĩnh thành công nhưng cũng đầy lòng nhân ái. Và em nghĩ rằng là đối với cả những bạn nào cảm thấy rằng là cuộc sống của mình thì quá buồn tẻ, quá bế tắc, các bạn hãy xem bộ phim này đi, và em nghĩ là các bạn sẽ có thêm rất nhiều năng lượng sống tích cực từ Joy. Bộ phim thứ hai cũng là một bộ phim về khởi nghiệp. Em nghĩ là bộ phim này thì phổ biến hơn, đó chính là The Intern, Bố Già Học Việc, với diễn xuất của Anne Hathaway và Robert De Niro. Tại sao em lại chọn bộ phim này? Bởi vì đây là một bộ phim và rất là điển hình về xã hội Mỹ hiện đại bây giờ. Về những con người trong một cuộc sống hiện đại theo một cái guồng quay rất là nhanh và gần như là chúng ta không bao giờ có thể dừng lại được. Bộ phim kể về một cô nàng đầy tham vọng với startup của mình. Xuyên suốt bộ phim thì sẽ có hai câu hỏi lớn luôn luôn được đặt ra dành cho cô. Thứ nhất đó là sự lựa chọn nào thì sẽ tốt nhất cho công ty và doanh nghiệp của mình để có thể đưa công ty và doanh nghiệp lên một tầm cao mới, chúng ta gọi là scale up á. Và câu hỏi thứ hai đó là câu hỏi dành cho chính cá nhân cô, là đâu là con đường, là giải pháp để có thể cân bằng cuộc sống và tìm được hạnh phúc cho chính mình. Tại sao các bạn lại nên xem phim này khi hết năng lượng? Cái thứ nhất là bởi vì John Austin, nhân vật chính của phim, là một người rất dồi dào năng lượng, nếu không nói là dư thừa năng lượng. Phim thì không có nhiều kịch tính nhưng mà tiết tấu vô cùng nhanh và liên tục, được dẫn dắt bởi nguồn năng lượng dư thừa, dồi dào, tưởng như là bất tận của nữ diễn viên chính là John Austin. Mặc dù đôi khi chính nguồn năng lượng quá nhiều này lại dẫn đến rất nhiều những rắc rối cho cô ở trong công việc, cũng như là sự nóng vội của cô thì gây ra không thiếu những hiểu lầm ở trong gia đình. Tuy nhiên khi mà xem phim này thì chắc chắn một điều rằng là các bạn sẽ cảm giác không thể ngồi ì một chỗ và than thân trách phận được. Điểm thứ hai đó là kết thúc và thông điệp của bộ phim này thì vô cùng tích cực. Hãy cứ tiếp tục để cho đam mê dẫn dắt công việc của bạn. Hãy để cho sự sáng suốt dẫn dắt những quyết định, và hãy để cho tình yêu
thắp lửa, tiếp lửa cho cuộc sống của gia đình. Đôi khi người trẻ tuổi thì thường hay bồng bột, hay nóng vội, hay muốn đốt cháy giai đoạn, hoặc là có những quyết định sai lầm. Nhưng nhờ sự giúp đỡ của những người từng trải hơn thì cụ thể trong bộ phim này đó chính là thực tập sinh vô cùng cao tuổi do Robert De Niro thủ vai, thì cuối cùng là nữ diễn viên chính của chúng ta cũng đã tìm được điểm cân bằng trong cuộc sống, gia đình và tình yêu của mình. Và em cảm thấy sau khi xem bộ phim này ấy, thì mình có thêm nhiều hy vọng rằng là chúng ta có thể hạnh phúc, chúng ta có thể thành công mà không cần phải trả giá quá nhiều. Và bây giờ sẽ là một bộ phim rất là nhẹ nhàng, như là mật ngọt dành cho những cô nàng không thích sự gay cấn, đó là Amélie Poulain. Rồi, hy vọng là mình đọc đúng. Đây là một bộ phim Pháp mà Emmy được giới thiệu bởi một người bạn. Phim này thì được quay vào năm 2001, lấy bối cảnh là ngoại ô Paris thời hiện đại. Tuy nhiên bạn sẽ thấy là đây đúng là một bộ phim cổ tích thời hiện đại, bởi vì bạn hoàn toàn có thể kể lại bộ phim này với cụm từ ngày xưa ở ngoại ô Paris có một cô nàng tên là Amélie Poulain với đôi mắt tròn to lấp lánh như những ánh sáng tươi vui, và đôi môi thì luôn cười bẽn lẽn. Nếu mà nói về cảm giác khi xem phim này thì sẽ chốt lại 3 từ, đó là kỳ lạ, kỳ khôi và rất là kỳ diệu. Một người thực tế như Emmy khi xem bộ phim này thì ngay từ những phút đầu tiên của bộ phim đã phải bắt tròn bắt dẹt trước những tình huống mà cứ như là đùa ở trong phim, và không thể tưởng tượng được là tại sao lại có những nhân vật mà có thể hài hước, những kỳ khôi và lập dị đến mức độ như vậy. Sức hấp dẫn của bộ phim đó chính là khi mọi việc được nhìn qua ánh mắt lăng kính của Amélie. Rõ ràng ngày hôm đấy, trời hôm đấy không có gì đặc biệt cả, nhưng không hiểu sao khi mà lên phim và qua lăng kính của cô thì lại thấy rằng là hôm đó sao trời lại đẹp đến mức độ như vậy, tinh khôi đến mức độ như vậy. Khi cô buồn thì chúng ta cũng cảm thấy ngọt ngào, còn khi cô vui thì dường như là chúng ta cũng đang nhảy chân sáo với cô vậy. Sau khi xem xong phim thì điều đầu tiên mà Emmy đã làm đó là tìm ngay playlist soundtrack của phim Amélie Poulain và bật khi đi lái xe, khi làm việc, bất kỳ lúc nào rảnh rỗi, để có cảm giác như là một chút vui vẻ rót vào tai mỗi ngày mỗi giờ. Và một thông điệp mà trong phim quá tuyệt vời đó là hãy cứ mở lòng mình và làm những điều thật là tốt, và rồi bạn sẽ tìm thấy tình yêu và hạnh phúc của chính mình. Cuối cùng rất là khó để đưa ra lựa chọn của mình đây, bởi vì Emmy thì phân vân giữa The Pursuit of Happiness, bộ phim Mưu cầu hạnh phúc, và một phim khác đó chính là The Shawshank Redemption với rating rất là cao ở trên IMDb, gần như là tuyệt đối 9.3/10. Đây là một bộ phim nói về anh chàng bị buộc tội oan và cách mà anh ấy đã có thể vượt ngục một cách thành công. Đối với cả ai mà thích những phim về IQ, chỉ số IQ cao á, thì hãy xem The Shawshank Redemption. Còn đối với cả những bạn nào thích một chút xíu nhẹ nhàng và tình cảm, ý nghĩa cuối ngày, thì em sẽ gợi ý cho bạn đó là The Pursuit of Happiness. Mưu cầu cảm xúc kể về những biến cố xảy ra trong cuộc đời của một người đàn ông đơn thân với đứa con nhỏ. Phải nói rằng là đây là một cuộc chạy đua với thời gian và chạy đua với cuộc sống. Bạn sẽ thấy là có những khắc họa rất khác nhau trong những giai đoạn khác nhau của một người. Cuộc sống của chúng ta có thể chia ra rất là nhiều phần, mà giống như là Will Smith, nam diễn viên chính ở trong phim, đã có những thoại mô tả rằng phần này của tôi đó là phần ngu ngốc, phần này cuộc đời của tôi được gọi là chạy, và đến cuối thì khi mà những cái giây phút hạnh phúc nhất thì ông mới có thể mô tả được rằng là phần này cuộc sống của tôi được gọi là hạnh phúc. Thì đến lúc đó thì mọi thứ cảm xúc gần như là vỡ òa, và đấy cũng là lúc mà MV cảm thấy rất là nổi da gà, đi từ những cái cảm xúc rất là nghẹn ngào khi nhìn thấy một người cha phải rơi nước mắt cùng với cả đứa con ngủ qua đêm toilet của tàu điện ngầm, cho đến khi mà anh có thể có được những thành công của mình sau những nỗ lực không ngừng. Sau khi xem phim này thì em cảm thấy rằng là có vẻ như là tất cả những vấn đề trong cuộc sống của chúng ta vẫn còn rất đơn giản. Có thể nó chưa phải là những lúc down nhất, có thể nó chưa là những lúc up nhất, nhưng rõ ràng là chúng ta hoàn toàn có thể giải quyết được tất cả mọi thứ ở trong cuộc sống. Wow, clip này có vẻ là hơi dài so với dự kiến rồi, nhưng mà hy vọng rằng đã có những review, những sự gợi ý thật là thú vị cho các bạn. Hoặc nếu các bạn chưa có thời gian để xem một trong 4 bộ phim mà Emmy vừa giới thiệu, thì nếu xem video clip này cũng hy vọng là các bạn đã có thể lên được một chút tinh thần rồi ha. Còn nếu mà các bạn đã xem những phim nào ở trong 4 bộ phim vừa rồi thì nhớ là comment chia sẻ những cảm nhận cùng với cả Emmy ha. Đừng quên like và subscribe Happy Skin nếu muốn xem thêm những video clip ngắn vui vui như thế này vào buổi sáng và buổi tối hàng tuần. Bye bye!